Nhắc tới thành phố mới Bình Dương thì người ta sẽ nghĩ ngay đến thị trường căn hộ cho thuê với tỷ suất cho thuê rất là cao, đâu đó khoảng 5% một năm, nhờ vào lượng chuyên gia người nước ngoài khổng lồ đang sinh sống và làm việc tại đây. Tuy nhiên thì tại The Ten, một dự án đang đập đến thị trường với mức giá lên tới gần 10 tỷ cho một căn, thì liệu con số 5% này có còn khả thi hay không? Hay là người mua đang đánh đổi lợi nhuận để lấy cái mác hàng hiệu? Cuối năm 2025, đầu 2026 thì dự án đã được cất nóc và đang trong quá trình hoàn thiện. Thì Mỹ Duyên sẽ cùng với anh chị soi kỹ từng chi tiết từ chất lượng xây dựng, hệ thống vận hành PTOS, độc quyền cho đến lệ thanh toán để xem là lãi vốn và dòng tiền ở đây liệu có hấp dẫn như lời đồn không nha. Để hiểu đúng về giá trị của The Ten, chúng ta phải nhìn rộng ra bức tranh toàn cảnh Midori Park 63 ha. Đây là mảnh ghép hoàn hảo tiếp theo sau sự thành công của những người đàn anh như là The View, The Lowry hay là khu nhà phố Haruka. Nhìn từ trên cao thì trục đường Lý Thái Tổ đóng vai trò như là một xương sống chiến lược chia khu đô thị này thành hai thái cực rõ rệt. Duyên tạm gọi một bên là phân khu tầm trung với The View, The Lowry và sắp tới là The Nest, nơi nhịp sống sôi động, mật độ cư dân trẻ cao. Và bên còn lại, nơi Duyên đang đứng đây là phân khu hạng sang và các dãy nhà phố Haruka yên tĩnh, và điểm nhấn là The Ten. Cách quy hoạch này giúp cho tách biệt hoàn toàn sự ồn ào, tạo một vùng biệt lập đúng nghĩa cho giới thượng lưu. Thứ nhất, nó nằm ngay cổng chào Vietship 2. Anh chị hình dung là các chuyên gia nước ngoài làm việc tại đây chỉ mất chưa đầy 5 phút để về đến nhà. Đây là yếu tố then chốt để đảm bảo tỷ lệ lấp đầy. Nhưng chưa hết, The Ten không chỉ phục vụ Vietship 2. Bao quanh vị trí Duyên đang đứng còn là 7 khu công nghiệp lớn khác như là Đại Đăng, Đồng An 2, Sóng Thần 3. Thứ hai, trong bán kính đi bộ chỉ 300m, chúng ta có hệ sinh thái giáo dục và thương mại hoàn chỉnh. Hai ngôi trường quốc tế lớn nhất tại khu vực là Việt Hoa và Quốc tế Singapore. Điều này chứng tỏ lượng chuyên gia mang theo gia đình đến thành phố mới sinh sống đang tăng trưởng nhanh, và nhu cầu về một nơi ở đẳng cấp gần trường cho con cái là vô cùng lớn. Nghĩ xem nếu nhà ở ngay The Ten, con cái anh chị có thể tự đi bộ đến trường an toàn mỗi ngày mà không cần đưa đón, đó là một sự tiện lợi vô giá. Đặc biệt là khu phức hợp thương mại Midori Park Square ngay đối diện với siêu thị Aeon mới và hàng loạt shop house sầm uất. Sống ở The Ten là sống ở tâm điểm tiện nghi nhưng vẫn đủ khoảng cách để giữ sự riêng tư cho gia chủ. Nhưng điều làm Duyên ấn tượng nhất chính là sự xa xỉ về không gian 1,3 ha đất vàng nhưng chỉ làm đúng 300 căn hộ mà thôi. Mật độ xây dựng này nếu ở thành phố Hồ Chí Minh thì gần như là điều không tưởng, trong khi các dự án khác tại thành phố mới đều tận dụng xây lên tới 24-30 tầng để tối đa hóa lợi nhuận, thì BKMX Tokyo lại chọn đi ngược dòng, chỉ xây 10 tầng. Họ chấp nhận hy sinh diện tích thương phẩm để đổi lấy tầm view, sự thông thoáng và đẳng cấp cho cư dân The Ten. Tuy nhiên, Duyên cũng muốn lưu ý cho anh chị một điểm trừ nhỏ về tầm view. Vì nằm trong vùng lõi đang phát triển rất là mạnh, nên trong tương lai, các khu đất xung quanh, đặc biệt là phía sau lưng dự án sẽ tiếp tục mọc lên các tòa nhà mới. Điều này ít nhiều sẽ hạn chế tầm nhìn xa, ví dụ như là view xem pháo bông nè, có thể sẽ không được trọn vẹn 100%, nhưng bù lại, view nội khu xuống hồ bơi và công viên Windy Park phía trước mặt thì vĩnh viễn không thay đổi. Nếu chỉ nhìn từ bên ngoài, nhiều người sẽ khó tin rằng The Ten chỉ cao 10 tầng, bởi tổng chiều cao của tòa nhà tương đương một chung cư 15 tầng thông thường. Lý do nằm ở việc BKMX Tokyo đã đặt ra một tiêu chuẩn rất là khác, trần căn hộ điển hình cao tới 3,5 m, thay vì từ 2,7 m đến 3 m như đa số dự án hiện nay. Chưa kể các căn duplex còn có khoảng thông tầng lên đến 9 m. Nhìn vào mặt trận thì The Ten sẽ không đi theo lối kiến trúc khối hợp phẳng đơn điệu thường thấy ở các khu căn hộ cao tầng. Thay vào đó là thiết kế chít chắc mạnh mẽ, giúp khoảng 90% căn hộ có mặt thoáng tự nhiên. Khi kết hợp với tỷ lệ phủ kính lên đến 70% bề mặt, ranh giới giữa trong và ngoài gần như là được xóa nhòa. Tất nhiên là nhiều kính và nhiều góc cạnh luôn đặt ra bài toán xử lý nhiệt, nhưng với hệ kính WE, chủ đầu tư đã kiểm soát tốt bức xạ nhiệt, giữ cho công trình vừa đạt tính thẩm mỹ cao, vừa đảm bảo sự mát mẻ bên trong, một giải pháp kỹ thuật thầm lặng nhưng rất quan trọng. Thiết kế dít dắt để đón gió, kính lưu ý để lấy sáng và cách nhiệt, cùng trần cao 3,5 m tạo đối lưu không khí, ba yếu tố này cộng hưởng hình thành một không gian sống đúng nghĩa thượng lưu. Hành trình trở về nhà tại The Ten bắt đầu bằng một khoảng đệm xanh,
Trước khi chạm đến sảnh chính, cư dân sẽ đi qua công viên Windy Park rộng 6.000 m², một không gian mở đóng vai trò như là lá phổi lọc bụi và giảm tiếng ồn từ bên ngoài. Dù nằm trong khu đô thị mới vốn đã yên tĩnh và trong lành, cảm giác tách biệt ở đây vẫn rất là rõ ràng. Tiếp đến là khu vực đậu xe tại tầng 1 và tầng 2. Dự án bố trí 243 chỗ đậu xe hơi cho 300 căn hộ, một tỷ lệ khá là cao. Điểm khác biệt là Tokyo không bán chỗ đậu xe định danh như nhiều dự án cao cấp khác. Theo lý giải từ chủ đầu tư thì cách làm này giúp cho vận hành linh hoạt hơn, tránh tình trạng slot trống bị bỏ phí trong khi cư dân khác lại thiếu chỗ đậu. Bước vào bên trong, điểm chạm đầu tiên là sảnh lobby cao 9 m, đạt tiêu chuẩn khách sạn 5 sao, không gian đủ rộng và đủ sang để gia chủ có thể tiếp khách ngay tại sảnh mà chưa cần phải đưa khách lên căn hộ. Hệ tiện ích tại The Ten đang được quy hoạch như một hành trình cảm xúc, đi từ thấp lên cao, từ sôi động đến thư giãn. Tại tầng 1 tháp A là khu gym và yoga, nơi khởi động một ngày mới đầy năng lượng. Lên đến tầng 3, tiện ích giữa hai tháp được phân tách rõ ràng hơn. Tháp A thiên về vận động và kết nối, điểm nhấn là hồ bơi Olympic dài 50 m với thiết kế semi-outdoor rất là tinh tế. Một phần hồ bơi mở hoàn toàn, đón nắng, trong khi phần lớn còn lại được che bởi khối đế tầng 4 phía trên. Nhờ vậy thì cư dân vẫn có thể bơi vào buổi trưa mà không lo nắng gắt. Bên cạnh là tổ hợp không gian xanh đa chức năng gồm sân thể thao, vườn rau cộng đồng và khu BBQ. Đây là nơi cư dân có thể tự tay trồng rau, thảo mộc hoặc là tổ chức những buổi tiệc cuối tuần. Một tiện ích mang tính mộc, nhân văn và rất là đúng tinh thần sống bền vững của người Nhật. Ngược lại thì tháp B được định hướng nhiều hơn về chữa lành. Bên cạnh hồ bơi resort dài 32 m, điểm nhấn lớn nhất là tổ hợp onsen chuẩn Nhật Bản, có thể nói là đầu tiên tại khu vực phía Nam. Toàn bộ được thiết kế theo quy trình khép kín nhằm tái hiện lại trải nghiệm onsen đúng nghĩa. Nhiều người lo việc tách hai tháp sẽ rất là bất tiện, nhưng với quy mô chỉ 300 căn hộ, việc di chuyển và quản lý cư dân rất là đơn giản. Cư dân tháp A hoàn toàn có thể sang tháp B để sử dụng onsen và ngược lại. Cuối cùng có một yếu tố vô hình nhưng rất là đáng nói, công nghệ xử lý nước Nano Bubble Ozone. Đây được xem là trái tim của toàn bộ hệ thống nước trong dự án. Tất cả nước được cung cấp tại căn hộ đều được xử lý nước sạch khuẩn, an toàn cho sức khỏe. Riêng hồ bơi sử dụng công nghệ điện phân muối, rất là thân thiện với làn da. Một khoản đầu tư âm thầm nhưng mang lại giá trị lâu dài cho cư dân 24/7. Bây giờ hãy cùng Duyên đi sâu vào chi tiết mặt bằng để xem là The Ten thật sự có gì đặc biệt nhé. Nhìn vào mặt bằng tầng điển hình từ tầng 4 trở lên, chúng ta thấy mật độ bố trí khoảng từ 18 đến hơn 20 căn trên một sàn. Thoạt nghe thì đây là một con số khá cao đối với một dự án được định vị là hạng sang. Tuy nhiên chúng ta cần phân tích kỹ câu chuyện thiết kế tại The Ten. Thứ nhất, đây là dự án phiên bản giới hạn với tổng nguồn cung chỉ vỏn vẹn khoảng 300 căn và độ cao thấp tầng chỉ có 10 tầng. Chủ đầu tư tập trung phát triển dự án theo phương ngang thay vì phương dọc. Với việc bố trí đến 5 thang máy cho mỗi tháp, có thể nói là số lượng căn trên sàn tuy nhiều nhưng hoàn toàn không ảnh hưởng đến trải nghiệm di chuyển hay là chờ đợi của cư dân. Thứ hai, trên một sàn điển hình, phần lớn là các căn 2 và 3 phòng ngủ chứ không bị chia nhỏ thành quá nhiều căn studio. Các loại hình căn hộ đều có diện tích vượt trội so với tiêu chuẩn thông thường. Đơn cử như là căn 2 phòng ngủ tại đây rộng tới 90 m², tương đương diện tích căn 3 phòng ngủ ở các dự án khác. Chính vì vậy là không gian sống thực tế ở đây cực kỳ rộng rãi với mật độ dân cư thấp kỷ lục. Về lựa chọn tầng 3 là tầng tiện ích, nên những khách hàng chọn tầng này sẽ cực kỳ thuận tiện khi chỉ cần bước ra cửa là chạm đến tiện ích tòa nhà. Nếu anh chị muốn sự riêng tư và tầm nhìn thoáng đãng hơn, có thể cân nhắc các tầng cao điển hình như là 4, 5 hoặc là 6. Đặc biệt là ở những cái tầng cao hơn như là 7, 8, 9 sẽ xuất hiện các dòng duplex giới hạn với chừng cao lên tới 9 m. Với những khoảng thông tầng tại đây không chỉ tạo ra phòng khách choáng ngợp mà còn là điểm nhấn giúp cho kiến trúc mặt ngoài tòa nhà trở nên ấn tượng hơn. Cũng từ tầng 7 trở lên, tòa nhà được thiết kế lùi dần vào trong theo dạng bậc thang giật cấp. Xen kẽ tại đây là các khu vườn treo được bố trí rải rác, gợi nhớ đến không gian của những khu resort nghỉ dưỡng cao cấp. Và cuối cùng là tầng 10 sẽ là nơi tọa lạc của những căn penthouse danh giá. Về tiêu chuẩn bàn giao có sự phân chia rõ rệt. Đối với căn hộ tiêu chuẩn như là 2 và 3 phòng ngủ, chủ đầu tư sẽ bàn giao hoàn thiện cơ bản, bao gồm đầy đủ hệ tủ kệ bếp và máy hút mùi. Sàn phòng khách sử dụng gạch kích thước lớn 80 x 80 để tương xứng với diện tích căn hộ, trong khi phòng ngủ sẽ được lót sàn gỗ ấm cúng. Có một lưu ý nhỏ anh chị cần quan tâm là gói bàn giao này sẽ không bao gồm máy lạnh đâu nha. Ngược lại, đối với các dòng đặc biệt như là 4 phòng ngủ, penthouse và duplex thì chủ đầu tư sẽ bàn giao thô hoàn toàn để gia chủ thỏa sức sáng tạo.
Về chi tiết layout căn hộ như Duyên đã chia sẻ thì cái căn studio và một phòng ngủ hiện đã hoàn toàn hết hàng. Chúng ta sẽ tập trung vào 2 dòng sản phẩm chủ lực còn lại trong giỏ hàng là căn 2 và 3 phòng ngủ. Đối với căn 2 phòng ngủ, hiện tại chủ yếu còn hàng ở khu vực tầng 3, với diện tích sẽ nhỉnh hơn tầng trên một chút nhờ sở hữu phần sân vườn rộng hơn. Anh chị có thể thấy là layout ở đây được thiết kế tối ưu theo phương ngang, giúp cả 2 phòng ngủ và phòng khách đều có cửa lớn để đón sáng tự nhiên. Đặc biệt là trần cao 3,5 m kết hợp với cửa kính kịch trần giúp cho căn hộ 100 m² mà cảm giác rộng thoáng như 130 m² vậy. Hiện tại là các căn 2 phòng ngủ trong giỏ hàng còn lại đang có mức giá là từ 7,1 tỷ, chưa VAT, chưa trừ ưu đãi. Đối với căn 3 phòng ngủ, đây là loại căn có diện tích từ 120 đến 162 m², chủ yếu phân bổ ở các vị trí góc với 2 mặt thoáng trở lên. Sự kết hợp này cùng hệ kính lôi kịch trần mang lại trải nghiệm ngồi giữa sofa phòng khách thực sự rất là khác biệt. Không gian bên trong cũng được chia tách rõ ràng giữa khu vực sinh hoạt chung sôi động và khu nghỉ ngơi yên tĩnh. Cuối cùng, nhờ thiết kế ban công lớn và layout trải dài theo bàn ngang, bất kỳ không gian nào trong nhà cũng ngập tràn ánh sáng tự nhiên. Với những căn 3 phòng ngủ thì toilet của phòng master sẽ được bàn giao thêm bồn tắm nằm. Cuối cùng, dành cho những chủ nhân yêu thích trải nghiệm nhà phố nhưng vẫn đề cao sự an ninh và riêng tư tuyệt đối, The Ten mang đến bộ sưu tập 8 căn townhouse giới hạn ngay tại khối đế. Đây không phải là căn hộ thông thường, mà chính xác là những căn duplex mặt đất với kết cấu 2 sàn, diện tích sử dụng ấn tượng từ 133 đến 283 m². Điểm đắt giá nhất của townhouse chính là độ cao trần kỷ lục. Tầng 1 cao từ 4,7 m đến 5,1 m và tầng 2 cao tới 5,7 m. Đặc biệt, chỉ cần bước qua cánh cửa là công viên cây xanh và tiện ích mặt đất, mang lại cảm giác nghỉ dưỡng vừa an ninh lại vừa tiện nghi. Bước sang năm 2026, giảng The Ten chính thức áp dụng chính sách bán hàng mới. Chủ đầu tư đã tách thời điểm nhận nhà thành 2 mốc riêng biệt, tháng 6 2026 và tháng 12 2026. Sự thay đổi này tạo ra 2 bài toán dòng tiền khác nhau, phục vụ cho 2 khẩu vị đầu tư riêng biệt. Đầu tiên là nhóm nhận nhà vào tháng 6 2026. Đây là lịch nhận nhà dành cho những nhà đầu tư có sẵn tiền mặt hoặc là muốn khai thác tài sản ngay lập tức. Với phương án thanh toán nhanh hoặc là vay nhanh, anh chị sẽ nhận mất chiết khấu là 12%. Nếu anh chị đang có dòng vốn nhàn rỗi, việc thanh toán sớm để nhận giảm giá 12% trực tiếp vào giá bán là một mức ưu đãi khá tốt. Nhưng đến đội là dòng tiền trong 2 quý đầu của 2026 khá là gấp rút. Ngược lại, nếu ưu tiên của anh chị là sự an toàn và linh hoạt vốn, hãy chọn mốc nhận nhà vào tháng 12 2026. Đây là điểm sáng nhất của chính sách lần này. Anh chị chỉ cần đặt cọc 100 triệu ngay bây giờ. Sau đó thì có một khoảng thời gian chết kéo dài 6 tháng. Nghĩa là từ nay đến tận tháng 6 2026 anh chị không cần đóng bất kỳ khoản nào nữa. Đến lúc đó là khi dự án bước vào giai đoạn bàn giao đợt 1, anh chị mới cần ký hợp đồng mua bán và thanh toán tiếp 20%. Với phương án này, dù chiết khấu ở mức 10%, nhưng anh chị được lợi hoàn toàn về mặt quản trị vốn trong nửa đầu năm 2026. Về đòn bẩy tài chính thì ngân hàng sẽ hỗ trợ vay tối đa là 80%. Các ngân hàng liên kết bao gồm BIDV, Vietcom, Vietin, Public. Đặc biệt là đối với căn hộ 2 phòng ngủ và 3 phòng ngủ ở tầng 3, hay còn được gọi là tầng tiện ích Garden Floor, vốn là những căn hộ tiện lợi, một bước chân là ga đến tiện ích. Chủ đầu tư đang giảm giá trực tiếp 200 triệu vào giá bán. Tóm lại, The Ten là một dự án high-end đúng nghĩa đầu tiên tại thành phố mới Bình Dương với mật độ xây dựng thấp kỷ lục luôn anh chị. Nhưng mà Duyên phải nói thẳng rằng dự án này có một độ thanh toán khá là gắt bởi vì gần giao nhà và tổng giá trị căn hộ cao do diện tích lớn, nên việc sở hữu căn hộ ở đây không hề dễ dàng. Nhưng mà đổi lại anh chị sẽ có được sự an tâm tuyệt đối từ một chủ đầu tư Nhật Bản rất là tử tế. Đầu tiên đó chính là pháp lý chuẩn chỉnh nè, tiến độ xây dựng thần tốc, và cuối cùng đó chính là chất lượng xây dựng rất là tỉ mỉ luôn chị. Thì đây là một cái khu để dành an toàn với dòng tiền cho thuê bền vững từ những tất cả khách hàng cao cấp nhất tại thành phố mới Bình Dương, được vận hành bởi BTOS của BKMS Tokyo. Nếu anh chị quan tâm dự án và muốn tham quan thực tế thì có thể liên hệ với Mỹ Duyên và số hotline 0922 160 888. Cảm ơn anh chị đã theo dõi và hẹn gặp lại.